Xin chào quý anh chị và các bạn. Hôm nay Khanh sẽ giới thiệu cho mình cách lái một chiếc xe Volvo như thế nào và nó nhẹ nhàng như thế nào so với lại một chiếc xe đến từ châu Á. Thì video này nếu quý anh chị cảm thấy hữu ích, đừng quên nhấn nút đăng ký, nhấn dấu chuông để luôn nhận những video mới nhất nha. Và chiếc xe đứng kế bên phải Khanh đây là cái chiếc xe Volvo XC60 đến từ Thụy Điển và có phiên bản R-Design Inscription cũng giống như T8 Recharge. Với giá bán, quý anh chị có thể theo dõi trên màn hình. Phiên bản R-Design và Inscription có giá bán bằng nhau là 2 tỷ 220 triệu và để lăn bánh tại biển số Hồ Chí Minh là 2 tỷ 464 triệu. Đối với phiên bản T8 Recharge sử dụng hybrid thuần điện, gần như thuần điện, gần như có nghĩa là chiếc xe mình có thể đi được đến 50 cây số hoàn toàn bằng điện, còn hết điện thì nó sẽ chuyển qua động cơ xăng. Thì đối với cái xe T8 Recharge có giá bán là 2 tỷ 750 triệu, còn để lăn bánh tại biển thành phố Hồ Chí Minh là 3 tỷ 027 triệu. Đây là những cái phí và thuế cơ bản bắt buộc phải có của địa phương. Còn quý anh chị lăn bánh tại những tỉnh từ Nha Trang đổ vào tới Cà Mau sẽ có mức lệ phí biển số rẻ hơn Hồ Chí Minh là 19 triệu. Còn nếu quý anh chị lăn bánh qua ngân hàng, số tiền chuẩn bị thấp nhất của phiên bản R-Design và Inscription là 688 triệu. Còn nếu quý anh chị chuẩn bị cho phiên bản T8 Recharge là 847 triệu là tổng tiền để đem xe về. Với màu sắc thì hiện tại cái xe XC60 sẽ có các màu là Crystal White, Only Black, Demi Blue, Silver Draw và Platinum Gray. Riêng phiên bản R-Design thì sẽ thêm màu đỏ cho quý anh chị có thể lựa chọn. Đó là những cái màu mà quý anh chị có thể coi trên màn hình giúp dùm Khanh. Video này Khanh sẽ giới thiệu cho mình những tính năng hay trên cái việc sử dụng cái xe Volvo mà quý anh chị mới vừa làm quen khi mà chuyển từ một chiếc xe châu Á qua. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu nha. Khi chiếc xe đang tắt máy mà quý anh chị muốn đề nổ máy, đối với thế hệ Volvo XC60 mình có thể đề nổ từ xa trên phần mềm của Android hay là phần mềm của iPhone. Thì video đó Khanh đã làm rồi cho quý anh chị. Bây giờ Khanh sẽ đi vào trong xe. Thì đối với cái tay nắm cửa, quý anh chị quan sát giúp dùm Khanh, cái tay nắm cửa của mình sẽ có cái nút lóc cửa, mở lóc cửa khi chìa khóa để trên người, cực kỳ tiện nha. Mình chỉ việc đưa vào và mình đi vào xe thôi. Mời quý anh chị qua ghế hành khách để mình có thể trải nghiệm chiếc xe này lái như thế nào. Khi vào xe, đầu tiên đối với Volvo luôn chú trọng an toàn, thành ra quý anh chị phải thắt dây đai an toàn. Quý anh chị đừng lừa chiếc xe bằng những cái thanh gài trên cái dây đai nha. Chúng ta phải đeo dây đai an toàn, tại vì bây giờ nếu đường Việt Nam theo nghị định 100 quý anh chị không đeo dây đai an toàn thì sẽ bị phạt 900.000 một người. Quý anh chị lưu ý giúp dùm Khanh, phạt nặng lắm đó. Rồi, đối với Volvo thì họ thiết kế cái vị trí đề cũng khác với lại các xe châu Á là ngay cái phần chỗ này, ngay tay Khanh, mà họ thiết kế ngay phần tay con ngựa. Và cái phần nút này quý anh chị để đề được thì quý anh chị phải xoay bên phải, đây, xoay qua đây. Mình xoay đầu tiên, nếu Khanh không đập phanh thì nó là mở sáng cái hệ thống điện của màn hình trung tâm. Còn quý anh chị muốn mở sáng cái hệ thống điện của màn hình táp lô người lái thì bắt buộc mình sẽ xoay qua bên phải luôn. Xoay qua bên phải đè giữ đến 5 đến 7 giây thì cái phần táp lô ở đây nó sẽ hiện ra vị trí số. Đây, Khanh cho mọi người xem. Đó, nó sẽ hiện ra vị trí số. Bây giờ Khanh tắt nha. Rồi, bây giờ Khanh tắt, Khanh sẽ xoay lại một cái nữa thì nó sẽ tắt hết. Rồi. Rồi, bây giờ mở lên một lần. Đó, nó chỉ sáng cái phần màn hình trung tâm này thôi. Còn khi mà Khanh đè giữ nè, xoay đè giữ nha. Xoay đè giữ gì nè. Thì nó sẽ sáng lên cái phần số cho quý anh chị. Nếu quý anh chị sử dụng những chiếc xe châu Á là chúng ta nhấn Start Stop một lần, chúng ta nhấn Start Stop 2 lần thì đây là cái thao tác tương tự như vậy. Nhưng mà Volvo thì họ muốn chúng ta chủ động hơn để không phải bị gọi là vô tình chạm trúng cái vị trí nào của cái nút để kích hoạt một chức năng nào đó. Rồi bây giờ cũng giống như tất cả những xe khác, cái xe bây giờ đang tắt máy đúng không ạ? Chúng ta lên thì đạp phanh và xoay nút qua phải, đề. Khanh có một lưu ý cho quý anh chị, nếu quý anh chị đang sử dụng chiếc xe T8 Recharge thì khi mà kích hoạt lên thì cái phần đề của mình sử dụng nó là động cơ điện, thành ra chúng ta sẽ không nghe tiếng máy nổ
Còn đây là Khanh đang ngồi ở động cơ B6 thì sẽ có cái tiếng máy nổ ro ro nhẹ nhẹ. Rồi đối với Volvo, Khanh chia sẻ với nhà mình cái vị trí cần số. Và các xe bây giờ là sử dụng cần số điện tử hết rồi. Riêng phiên bản R-Design thì sử dụng cái cần số bọc da. Còn phiên bản Inscription cũng giống như là phiên bản T8 sẽ sử dụng cần số dạng pha lê. Đây là nút parking, có nghĩa là nút đậu xe, thì khi quý anh chị đậu chúng ta sẽ nhấn vào nút chữ P thì cái phanh tay điện tử nó sẽ tự động kéo lên. Và phần phanh tay điện tử của quý anh chị nó chỉ có 3 vị trí, đó là R, N và D ở ngay cái vị trí trên thể hiện ở đây. R, N và D. Và trong bất kỳ tình huống nào khi mà quý anh chị từ P chuyển thì để lên chữ D hoặc là lên chữ qua chữ D hoặc qua chữ R thì chúng ta phải lẫy cần số 2 lần. Khanh xin phép nhấn mạnh lại, lẫy cần số 2 lần nha. Đang chữ P, nếu muốn xuống chữ D thì Khanh phải đạp phanh lẫy xuống 2 lần thì nó mới xuống chữ D. Đúng không ạ? Tại vì nó phải qua chữ N. Còn đang chữ P, nếu mà muốn ve thì phải lẫy cần số lên 2 lần thì nó mới kích hoạt cái chế độ ve. Thì khi mà kích hoạt chế độ ve thì nó sẽ kích hoạt camera ve. Quý anh chị lưu ý dùm Khanh, trong bất kỳ tình huống nào thì khi mà mình sử dụng thì mình phải lẫy 2 lần. Rồi, đối với chế độ D, nếu quý anh chị lẫy 2 lần đã xuống D rồi mà quý anh chị lẫy thêm một lần nữa thì nó sẽ xuống chữ M. Đây, Khanh giới thiệu cho nhà mình nha. Đây, nó có chữ M phía dưới. Đây, Khanh lẫy 2 lần, lẫy một cái nữa thì nó sẽ xuống chữ M. Và khi mà xuống chữ M, đây là cái chế độ gọi là chế độ bán tự động. Đây, chế độ bán tự động thì khi mà lẫy chữ M bằng cách là lẫy qua phải là tăng số, lẫy qua trái là giảm số. Đây, Khanh lẫy cho mình nha. Đây, tăng số, giảm số nè. Đó, cái xe của mình sẽ có tổng cộng là 8 cấp số để mình sử dụng. Đây là cái chế độ bán tự động để mình có thể sử dụng nha. Còn bình thường thì mình nên để chế độ D, đừng quan tâm đến nó. Còn chế độ bán tự động thì có thể giúp ích cho mình khi mà đi xuống đèo, rồi, hoặc là vượt mặt xe, hoặc là những anh chị đã rành xe rồi thì mình muốn chạy xe để có cảm giác thể thao hơn thì mình sẽ chuyển qua chế độ bán tự động. Còn Khanh, góc độ Khanh khuyên nhà mình thì nên để chế độ D để mình chạy. Rồi, có một cái nữa là khi mà vào D, phanh tay điện tử có mà quý anh chị không đeo dây đai an toàn. Bây giờ Khanh gỡ dây đai an toàn ra thì cái màn hình nó rất là trực quan. Cái vị trí nào mà không đeo dây đai an toàn là nó báo màu đỏ. Sau khi giới thiệu xong những cái tính năng sơ bộ, bây giờ Khanh sẽ thực hành lại cho nhà mình nha. Bây giờ tắt máy nè, xoay nút này, tắt máy. Rồi bây giờ để đề máy và chạy. Bây giờ mình đã lên xe rồi đúng không ạ? Đạp phanh, xoay nút, đề máy. Rồi bây giờ để kích hoạt chạy thì giống như Khanh chia sẻ, mình phải lẫy cần số này xuống 2 lần. Rồi nó sẽ xuống chữ D và chúng ta sẽ chạy. Và Khanh lưu ý nhà mình, xe có trang bị phanh tay điện tử và auto hold. Thì lúc này phanh tay điện tử nó đã kích hoạt khi bấm P, phanh tay điện tử tự động kích hoạt rồi. Và auto hold thì nó chưa kích hoạt. Bởi vì auto hold nó kích hoạt độc lập với nhau. Thì khi mà xài tại thị trường Việt Nam á, trừ đường kẹt xe thì Khanh khuyên mình nên bấm auto hold. Nó sẽ sáng một cái đèn màu xanh ở đây. Thì nó sẽ giúp cho mình là kiểm soát cái chiếc xe và giúp cho mình rảnh chân khi đậu đèn đỏ tốt hơn. Nhưng khi đi vào chỗ kẹt xe thì quý anh chị lưu ý dùm Khanh là không nên xài auto hold, tắt nó đi. Đó là những cái nên và không nên khi trên auto hold. Rồi, còn nếu mà có auto hold thì đậu đèn đỏ mình chỉ việc dở chân phanh lên, cần số ở vẫn chữ D, rất là thoải mái. Rồi bây giờ đã kéo về D rồi đúng không ạ? Rồi, bây giờ Khanh sẽ chạy nha. Rất là nhẹ nhàng. Và khi quý anh chị lên cái chiếc xe của mình, cái cảm giác đầu tiên mà để trải nghiệm và để cảm nhận cái chiếc xe đó là cái chiếc vô lăng của xe là nó nhẹ. Sẽ không khó làm quen đối với các chị, các anh đến từ sử dụng từ những chiếc xe châu Á lên. Trừ những chiếc xe trợ lực thủy lực, Khanh ví dụ như Fortuner thì cái tay lái nó sẽ cực kỳ nặng. Thì lên chiếc xe này quý anh chị cảm thấy là nó nhẹ hơn rất nhiều. Rồi trong quá trình chạy, bây giờ Khanh chạy nha, thì nó sẽ có một số tình huống mà giả định khi quý anh chị sử dụng cái chiếc xe này. Bởi vì cần số điện tử quý anh chị thường hay giả định. Giả định đầu tiên của quý anh chị là cái người ngồi kế bên
vô tình đẩy cần số lên chữ N thì sao? Bây giờ Khanh đang chạy nha, vô tình đẩy cần số lên chữ N, đẩy một lần thì nó sẽ lên chữ N, đẩy một lần lên chữ N. Rồi Khanh dậm ra tiếp, không sao hết, kéo cần số xuống chạy tiếp bình thường. Rồi thoải mái nha. Rồi, cái việc này không làm ảnh hưởng đến chất lượng của hộp số, cũng giống như là không làm hư cái chiếc xe của quý anh chị. Rồi một cái giả định kế tiếp nữa là đang chạy mà cố tình lên chữ R thì chắc chắn chiếc xe này sẽ không bao giờ cố tình 2 lần. Bởi vì để lên chữ R, từ chữ D mà lên chữ R thì chúng ta sẽ qua 2 bước, giống như hồi nãy Khanh chia sẻ đúng không ạ? Qua lẫy 2 lần, đầu tiên nó sẽ qua chữ N, sau đó nó mới qua chữ R, thì không thể nào mà vô tình tới 2 lần. Cái này chỉ có cố tình thôi. Rồi bây giờ Khanh cố tình đẩy lên chữ R nè, đang chạy nè, đẩy lên chữ R thì nó chỉ lên tới mỗi N thôi. Quý anh chị có thể nhìn trong đồng hồ đây, lên Khanh cố tình xe đang chạy trên nè, đó, tốc độ 22 nè, Khanh có lẫy lên nè, thì nó cũng tới chữ N thôi. Rồi bây giờ Khanh kéo xuống là nó sẽ về lại chữ D để chạy tiếp. Đó, quý anh chị thấy cái thiết kế của xe nó cực kỳ an toàn. Còn đối với các xe đến từ châu Á thì khi mà quý anh chị bấm vào chữ R khi đang chạy tới á, thì nó vẫn vào R, vẫn kích hoạt camera rear của quý anh chị luôn, nhưng nó sẽ không có kích hoạt chế độ chạy ngược lại thôi. Thì nó cũng là một tính năng an toàn, nhưng Khanh nghĩ chỉ nên dừng ở N thì người lái sẽ không bị bất ngờ và nó sẽ an toàn hơn rất là nhiều. Đó. Còn khi mà quý anh chị chạy mà Khanh hồi nãy có giới thiệu cho nhà mình, đó là cái chế độ bán tự động á, thì bây giờ Khanh kéo cần số D nè, Khanh kéo xuống một nấc nữa nó sẽ qua M. Rồi M cộng M trừ, thì nếu M cộng thì mình gạt cái cần qua phải, đây gạt qua phải nè, đó, thì nó sẽ lên theo M cộng, và nó tùy theo tốc độ. Do quý anh chị cứ tính tương đối một tí, tốc độ của mình nó sẽ tương đương với lại tầm khoảng 10 km một cấp số. Đó, thì để lên được cái cấp số 4 thì mình phải tầm 40 cây số thì nó mới lên. Thì hiện tại Khanh đang chạy 30 thôi thì nó sẽ không lên cái cấp số cao. Rồi. Một số anh chị hỏi Khanh nữa, đó là cái hình cái pin kế bên là gì? Cái pin này như Khanh đã chia sẻ là động cơ B6 nó có một cái hay, đó là có thêm một cái bánh đà bằng điện. Cái bánh đà này chỉ cần 8 giây phanh của quý anh chị thì nó đã tích trữ đủ năng lượng. 8 giây phanh có nghĩa là khi mà quý anh chị đang chạy nè, và mình phanh lại, đây Khanh phanh nha, thì nó sẽ báo cái hình năng lượng nạp nè. Lúc nãy nó có báo hình năng lượng nè, bây giờ Khanh đang chạy nè, rồi phanh lại nè, báo hình năng lượng nạp nè. Đó, quý anh chị thấy không ạ? Chỉ cần 8 giây phanh là bánh đà đã nạp đủ năng lượng, và nó có thể cung cấp cho mình trong vòng 10 giây tăng tốc, để cho cái chiếc xe nó có thể là tiết kiệm cái phần nhiên liệu khi mà tăng tốc từ không. Đó là những cái rất là hay trên cái chiếc xe của mình. Thì những cái giả lập trên cái chiếc xe này thì Khanh đã làm rồi, đúng không ạ? Đang chạy M. Rồi bây giờ trở lại D như thế nào thì chúng ta sẽ lẫy lên một lần nữa, lẫy lên. Đó, thì nó sẽ về N, đúng không ạ? Rồi chúng ta sẽ đang ở M nè, mà nếu chúng ta sẽ lẫy xuống thì nó sẽ về D lại nha. Đó. Quý anh chị lưu ý, ở chế độ chạy thì chúng ta chỉ có lẫy xuống thôi, thì mặc nhiên cái thao tác mà lẫy lên của quý anh chị nó sẽ về N, và chỉ tới mỗi N thôi, không lên hơn, không lên cái chữ R nha. Hồi nãy Khanh đang chạy chữ M, Khanh thao tác lại cho nhà mình coi nè. Đó, M nè, là Khanh lẫy xuống một lần nữa thì nó sẽ về D, lẫy xuống một cái nữa thì sẽ về M, lẫy xuống nữa về D. Có nghĩa là quý anh chị cứ lẫy xuống thì nó sẽ chuyển D, M, D. Vòng vòng cái hai chức năng đó thôi, không có qua tới chữ khác. Còn khi mà quý anh chị có thao tác mà đẩy lên á thì nó sẽ mặc nhiên là nó về N cho quý anh chị. Mà còn đẩy lên nữa thì nó chỉ tới mỗi N thôi, không hơn không kém. Rồi hiện tại cái đồng hồ là do Khanh chạy tốc độ nhanh, hiện tại đồng hồ nó đang báo mức tiêu hao nhiên liệu hiện tại của chân ga Khanh là 14
lít trên 100 km là do Khanh chạy nhồi ga và chạy ở tốc độ thấp. Thì khi mà quý anh chị đo lại thì nó sẽ tùy thuộc vào cung đường của mình và nó sẽ có mức tiêu hao nhiên liệu khác nhau. Không có cung đường nào nó giống cung đường nào, mình chạy đều ga thì nó sẽ giảm xuống thôi. Và quý anh chị đậu một chỗ thì đôi khi nó sẽ lên 20 lít cho 100 km chạy cũng có khi đó, bởi vì tiêu hao nhiên liệu xảy ra nhưng cái chiếc xe của quý anh chị không có di chuyển thì dĩ nhiên là nó sẽ không có gọi là tính được cái km và nó sẽ dâng cái phần tiêu hao nhiên liệu của quý anh chị lên. Không biết là qua cái trao đổi này thì quý anh chị mình có rõ hết về cái phần hộp số của xe chưa ạ? Còn nếu có thắc mắc gì thì quý anh chị có thể để lại giúp dùm Khanh cái comment phía dưới, hoặc liên hệ nhắn vào Zalo giúp dùm Khanh là số 0788 555 444 thì bên Khanh sẽ chia sẻ và giải đáp các thông tin liên quan đến cái việc sử dụng hộp số xe này cho quý anh chị để quý anh chị có thể rõ hơn. Rồi, đối với cái hệ thống camera 360 độ của xe thì quý anh chị có thể chủ động bật tắt bằng cái hình camera đã đây. Đây, quý anh chị có thể bật tắt nút này. Và khi mà bật lên thì Khanh cũng muốn chia sẻ với quý anh chị, nó sẽ có hai cái tính năng tại đây mà quý anh chị cần phải quan tâm. Đó là parking sensor, có nghĩa là cảm biến ve. Nếu quý anh chị bấm vào là nó tắt, bấm vào nó mở. Và rear auto brake, cái này Khanh cũng phải chia sẻ cho nhà mình để nhà mình được rõ là cái chiếc xe của mình nó sẽ có hệ thống tự động phanh khi gặp vật cản nếu quý anh chị đang ve. Chính vì vậy trong trường hợp quý anh chị ve, đôi khi nó sẽ phanh nếu gặp vật cản và mình sẽ bị bất ngờ giống như ai giật chiếc xe mình lại. Thì nếu quý anh chị cảm thấy những tính năng đó không thích, mình có thể tắt nó đi, thành off nó đi. Đó, quý anh chị lưu ý dùm Khanh là nó sẽ thành off ở lần kế tiếp nha. Nó báo khi quý anh chị tắt rồi thì nó không có báo liền tắt đâu. Thì ở đây nè, nó nói rõ nè, này turn off nè, thì turn off until next try, tức là lần lái xe kế tiếp thì nó mới tắt, chứ không phải thì chúng ta muốn lần lái xe kế tiếp thì bây giờ tắt máy nè, rồi xong rồi đề lại nè. Đó, thì khi mà quý anh chị vào kiểm tra lại thì nó đã tắt rồi. Đó, nó đang turn off rồi. Đó. Quý anh chị lưu ý dùm Khanh nha. Đó, cái này nếu mà mình không thích thì mình nên tắt. Rồi bây giờ để ve cái chiếc xe thì Khanh đang đậu lại, đang ở chế độ D. Đây, đang chế độ D. Mình để ve chiếc xe thì mình sẽ đá lên 2 lần để cho nó kích hoạt lên chữ R. Rồi R thì bắt đầu mình ve. Ve camera nó là 3D rất là rõ. Đây, cái mép lề cực kỳ chính xác luôn nha quý anh chị. Cái mép lề nè cực kỳ chính xác luôn, chứ nó không phải giống như những chiếc xe ấy đâu. Cực kỳ chính xác. Bên ngoài nó cũng y như vậy luôn á. Mình đang hở rất là nhiều nè. Đó, bây giờ quý anh chị nhìn Khanh này, Khanh muốn ve vô cho nó sát nè. Đó, bây giờ về tới gần tới rồi. Đó, bắt đầu Khanh đánh lái lại nè, ve tiếp nè. Đó, lát nữa mở cửa ra là thấy cái xe của mình nó sát đến mức độ nào luôn, cực kỳ chính xác nha. Không bị cấn vô cái phần cống nè. Rồi thẳng băng luôn. Bây giờ mở cửa ra giúp dùm Khanh đi. Quý anh chị thấy chính xác không ạ? Quá chuẩn. Rồi, quý anh chị thấy phần ve của Volvo nó chính xác không ạ? Cực kỳ chính xác. Thì khi mà có những cái hệ thống camera 360 độ cũng giống như những cái vạch điều chỉnh này thì cái xe của quý anh chị lái sẽ an toàn hơn rất là nhiều. Rồi bây giờ kéo xuống D 2 lần để mình chạy tiếp thôi. Rồi. Cái phần auto hold thì lúc nãy Khanh có chia sẻ với nhà mình là cái phần auto hold là khi mà đề máy lên thì nên bấm lên luôn. Mình đang chạy mình cũng có thể tắt nó độc lập với nhau, nhưng mà Khanh khuyên mình là khi mà auto hold đối với đường Việt Nam thì nên bật. Giả sử phía trước của Khanh nó là đèn đỏ thì bây giờ Khanh phanh nè. Đó, Khanh phanh.
giở chân lên. Cái xe nó đã dừng. Và cái chữ A trong cái đồng hồ táp lô nó cũng đã kích hoạt cho mình rồi. Đây, chữ A, Auto Hold. Rồi, bây giờ đèn đỏ đúng không ạ? Khanh chỉ cần đệm ga, rồi chiếc xe chạy tới. Rất là tiện. Nhưng khi kẹt xe, quý anh chị cần phải nhấp nhả chiếc xe thì nên tắt cái Auto Hold đi. Tắt nó đi nha. Khanh nhắc để cho nhà mình sử dụng cái chiếc xe nó được hiệu quả hơn, để không phải bị gọi là phiền phức những cái vấn đề nhỏ nhỏ. Rồi, về cái phần mà ga tự động thích ứng. Ga tự động thích ứng có nghĩa là giữ khoảng cách xe phía trước, thì mình chỉ cần bấm vào cái hình ga tự động Cruise Control ngay tay của Khanh đây. Và tốc độ của mình phải trên 30. Nếu mà chưa đủ 30 thì cái xe nó sẽ tự động nạp ga cho nó đủ 30. Và khi kích hoạt cái chế độ này thì quý anh chị lưu ý dùm Khanh là cái này nè, nó sẽ màu cam là nó đang kích hoạt á. Rồi cái hình vô lăng mà nó không có màu vàng có nghĩa là đường của mình á, nó không có vạch kẻ đường thì nó sẽ không có màu vàng. Quý anh chị lưu ý dùm Khanh nha. Cái này là chế độ hỗ trợ lái Drive Assist của Volvo. Và cái chế độ Drive Assist này nó đã tích hợp cái hệ thống Adaptive Cruise Control vào trong Drive Assist luôn. Thành ra mình chỉ cần một nút nho nhỏ. Đây, một nút nho nhỏ này thôi, một nút quyền lực là đã kích hoạt rất là nhiều chế độ. Hỗ trợ giữ làn, hỗ trợ đánh lái, hỗ trợ giữ khoảng cách so với xe phía trước. Rất là nhiều cái hỗ trợ. Chỉ cần một nút quyền lực nhỏ xíu này thôi. Trên động cơ B6 nha. Mình sẽ không tách ra các chế độ khác giống như cái xe thế hệ trước. Một cái video nho nhỏ chia sẻ với nhà mình về cái cách lái cái chiếc xe Volvo này. Mong rằng cái video của Khanh sẽ mang lại giá trị để cho nhà mình sử dụng các chiếc xe nó tự tin hơn rất là nhiều. Cảm ơn nhà mình luôn theo dõi các video của Khanh. Xin chào và xin hẹn gặp lại. Đừng quên nhấn nút đăng ký, nhấn dấu chuông để luôn nhận những video mới nhất nha. Bye bye.